Kể cả những khi tôi lên live, nhiều thằng gọi điện thoại mét ông Dũng. Ông Dũng không bao giờ coi livestream, gọi điện thoại mét ổng chửi tôi hèn đéo chịu. Mày đàn ông, mày thích tao không có, tao là quyền của mày, nhưng mà mày chơi mày mét chồng tao là mày hèn. Mày đàn ông mà mày chơi mét chồng tao là mày hèn rồi. Hãy mà tôi đeo nghe điện thoại thằng nào tôi không biết, hồi Dũng chửi tôi, mặc dù ông không bao giờ ông coi vô livestream. Tao mà biết thằng nào cụ thể á, tao gọi tao chửi lại đáng chịu. Vậy thôi, chơi mét. Ngày xưa cũng vậy, lúc livestream á, thời dịch cũng vậy. Báo á, không ai coi cũng bắn vốn, truyền hình không ai coi cũng bắn vốn, họp quốc hội không ai coi cũng bắn vốn, rồi truyền thật cái gì mà liên quan tới không bắn vốn hết. Tôi phải tại tôi quyến rũ, tôi có sức hút để mọi người coi tôi thôi, tự nhiên cũng chửi tôi là sao? Nếu mà anh viết báo hay rồi cần gì tôi, ta coi tôi làm cái gì xàm, đúng không? Tại sao người ta quay lưng? Ví dụ như điểm lại hết đi. Tại sao cái hiện tượng Nguyễn Phương Hằng cái thế kỷ 21 này mà có một người coi như là khùng riêng như tôi? Nhưng không nha, tôi là người thành công nha, tôi không phải loại lỡ tôi không phải là loại dễ đất. Cho nên những kẻ ở gần tôi á quý vị chẳng biết cái đéo gì để mà đi tố thôi.